2:15, dùng trưa tại nhà hàng. Nhiều Phật tử thấm mệt vì đường đi lên núi cao và bị ù tai. 3 giờ trưa tiếp tục lên đường, phải tranh thủ lên đỉnh núi trước khi trời tối. Phong cảnh bây giờ thật đẹp, trời khá lạnh, rừng đầy thông như ở Đà Lạt, nhưng hùng vĩ hơn nhiều. Dãy núi Hy Mã Lạp Sơn với tuyết phủ trắng bắt đầu lộ diện. Tất cả hòa vào tạo thành một bức tranh sống động. Người dân địa phương tại Dharamsala buôn bán nhộn nhịp, nhưng không in ỏi, xô bồ như các nơi đã đi qua. Quang cảnh có vẻ ít ăn mày hơn. Trẻ em thấy đoàn xe chạy ngang, giơ tay chào đón. Từ Delhi lên đây thật khó khăn, phải mất 2 ngày ngồi xe. Đoàn sẽ ở lại đây 3 ngày. Ngày thứ 16, thứ Tư ngày 19 tháng 11 năm 2008. Như vậy, chúng tôi đã qua một đêm đầu tiên tại Dharamsala. Khác với những đêm ở các thành phố, thị trấn khác ở Ấn Độ, đêm ở Dharamsala yên tĩnh khác thường. Buổi sáng đầu tiên tại Dharamsala là một buổi sáng tuyệt vời. Khí hậu mát lạnh cho ta một cảm giác sảng khoái. 9 giờ, ăn sáng xong, mọi người có một khoảng thời gian tự do cho đến 12:30 trưa, trong khi thầy trưởng đoàn và Anthony có hẹn đi làm việc với văn phòng của Đức Đạt Lai Lạt Ma để xác định lại buổi ngày tiếp kiến đoàn được dự định vào ngày mai. Những người khác trong đoàn hoặc là đi shopping, hoặc là đi du ngoạn, hoặc đi tìm hiểu cuộc sống của người Tây Tạng lưu vong ở đây. Đường phố ở đây chật hẹp nhưng tương đối sạch sẽ hơn đường phố ở các nơi khác của Ấn Độ. Nơi đây cũng rất hiếm thấy những người hành khất. Nếu có chăng thì là người Ấn, người Tây Tạng trong thời kỳ lưu vong. Họ cố gắng khắc phục khó khăn của đời sống. Những người bán hàng trong khi chờ đợi khách hàng vẫn liên tục lần tràng hạt và miệng không ngớt tụng kinh, niệm Phật. Nét mặt an hòa. Họ thường nói đúng giá hoặc đôi khi cao hơn một chút, khác hẳn cách nói thách của người Ấn. Hầu như cửa tiệm bán hàng, dù lớn hay nhỏ, hay một sạp bán đồ lưu niệm bên đường đều thờ hình của Đức Đạt Lai Lạt Ma. Học sinh ở đây mặc đồng phục khá tươm tất. Trên đường, người ta thấy bóng dáng quen thuộc của nhiều nhà sư Tây Tạng. Nói chung thì đời sống rất hiền hòa, cảnh vật, khí hậu rất lý tưởng cho người tu học. Hàng quán bán rau quả, thực phẩm và đồ lưu niệm cũng giống như là các hàng quán ở những nơi khác của Ấn Độ. Nhìn các cửa hàng bán rau quả và các loại đậu, người ta có thể nghĩ rằng dân chúng ở đây có thể tự túc về lương thực, thực phẩm. Sữa dê là một trong những món đặc sản địa phương. Chiều nay, đoàn tiếp tục sinh hoạt tự do. Cảnh trí ở Dharamsala rất đẹp. Một số Phật tử viếng thăm ngôi chùa Tây Tạng, nơi Đức Đạt Lai Lạt Ma đang cư ngụ. Đi bộ từ khách sạn vào khoảng 10 phút. Tại Dharamsala có một cảnh đẹp tuyệt vời mà khách hành hương không thể nào bỏ qua được. Đó là cảnh mặt trời lặn.